Thưa quý vị và các bạn, cho rằng dự án chống quá tải lưới điện trung thế 35 kV qua địa bàn có nhiều nguy cơ mất an toàn. Nhiều tháng nay, hàng chục hộ dân tại xã Đồng Văn, huyện Thanh Chương, Nghệ An đã làm đơn kiến nghị đến Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An và các cơ quan liên quan. Lo lắng về sự an toàn nên khi dự án chống quá tải lưới điện trung thế 35 kV qua địa bàn được triển khai, hàng chục hộ dân, nhất là các hộ sinh sống sát hành lang lưới điện, đã làm đơn gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An kiến nghị không cho phép xây dựng đường dây trung thế đi qua địa bàn khu dân cư. Huyện họ có bảo là dư trên quy hoạch của như vậy là điện lực và đồng thời xã nhất trị cho điện lực làm thì phải để cho họ làm. Thì chúng tôi bảo là làm nhưng mà phải đảm bảo an toàn cho nhân dân. Không đảm bảo an toàn cho nhân dân thì không nên làm. Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An, Công ty Điện lực Nghệ An đã tiến hành phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức đối thoại và đi đến thống nhất với dân. Tuy nhiên, trong quá trình thi công dự án, người dân tiếp tục lo lắng vì sự an toàn liên quan đến các quy chuẩn kỹ thuật cũng như chất lượng công trình. Theo tôi được biết là đối với dây bọc thì là phải 12 mét trở lên, còn đối với dây trần là phải đến 14 mét thì mới được đảm bảo an toàn. Còn ở riêng chỗ này thì có một số đoàn, tức là cái độ vòng cực đại của giấy thì chúng tôi nó được 9,7 m. Nhà bà làm trước rồi đường điện đi làm đầy 6 thì nhà bà sau này mà bị tai nạn rủi ro thì ai chịu trách nhiệm đấy. Tuy nhiên, theo đại diện Công ty Điện lực Nghệ An, việc thi công dự án đường dây điện trung áp 35 kV tại huyện Thanh Chương được thực hiện theo quy hoạch và thiết kế đã phê duyệt. Các quy chuẩn cũng như chất lượng công trình đều đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật. Trong đó, theo Nghị định 14 hướng dẫn luật điện lực, thì độ võng cực đại của dây điện qua khu dân cư là 11 m và ngoài khu dân cư là 7 m. Quy hoạch hệ thống điện này đã được thống nhất từ Ủy ban nhân dân xã, Ủy ban nhân dân huyện, điện lực sở tại. Đối chiếu với Nghị định 14 2014 thì chúng tôi và chúng ta đã đối chiếu và chúng ta đã xem xét hồ sơ, đi thực tế hiện trạng và hồ sơ thiết kế ở đây thì tất cả đều tuân thủ các quy định của pháp luật. Dự án chống quá tải lưới điện trung thế 35 kV tại huyện Thanh Chương đi qua địa bàn 3 xã Thanh Lâm, Thanh Lĩnh và Đồng Văn với chiều dài hơn 2.700 m, tổng mức đầu tư 4,4 tỷ đồng do Công ty Điện lực Nghệ An làm chủ đầu tư. Đến nay, dự án đã hoàn thành và đóng điện kỹ thuật vào ngày 11 tháng 8. Thế nhưng với một trạm biến áp 250 kVA được lắp đặt sát nhà dân và đường giao thông mà không có một sự đảm bảo an toàn nào như thế này, thì lo lắng của người dân không phải là không có cơ sở.